Xin chào tất cả các bạn. Chất năm cái không mấy đứa chứ đâu thì xếp lại cũng lại ok một euro hai euro ui hai euro đi săn một cái con sắt đi săn con đấy là nhanh lắm cho anh em xem 25% rất giá cái đấy thôi, rất khó để lấy nhá. Mình sẽ đi lấy cái này, đó chính là đang cần thiết nhất cái này. Có nhiều bạn và bây giờ thì mình cần anh em lấy đây đó, kiểu PC sắp đi ná đến lý não trên quái vật chỉ lấy còn một cái cuối cùng là cái đôi mắt tận dưới này thôi. Anh em thấy muốn lấy được cái đấy anh em phải lắp ráp hai cái thứ này, cái thứ dưới 500 quái vật vào đấy. Ok là xong. Đi săn đây đi sau bằng dâu. Ok. Không, ai sang đây chúng ta thôi. Ok. Ok. Tôi ăn ma đen lên. Đấu nhà thế nào? Kết bạn nó là bạn hôm này bà đâu tối. Liên quân vào rồi, liên quân này. Nhanh lên, mình đánh thử đánh cả tên rồi sắc đánh cả tên trong sắc đánh cả tên trong sắc tôi chết ở hai là Eco đi xuống săn lên đi tham mà mình chơi được nha, không phải lo chuyện gì đâu. Lên trên đây mình sẽ đi lấy mấy giờ ít đây rồi to anh không được không này thì
cái thuyền này nhá. Đây là bao nhiêu máu này. Mông máu. Ồ, máu thật. Con thuyền này lớn này. Thế này. Này, khu to thuyền này. Bây giờ đẹp hơn. Em là đúng rồi. Bánh xe vô sắc đây sắc nhá, bánh xe vô sắc nhá, sắc đâu rồi đi rồi nghĩ nó đi vô sắc nhá, nhìn nó đi rồi. Từ vận may đi từ vận may thế là đi vận may thôi. Đi cẩn sai rồi sai bớt đừng sai vượt đi nói đọc sai vượt thôi là đi sai bớt thì thuyền đi qua đi à đi đi à bạn đi mình đi có thôi mình sẽ treo ở bên khu 4 này à đi chưa bắt đầu
Biển động. Ôi, biển động à. Đến khu này rồi, không được đến khu gì cho lắm. Nhưng chẳng có Đích An nhờ. Đúng rồi. Chẳng thấy cái con không biết lùi lại có phải biến động không? Đúng rồi, biến động kia. Hát vô silver bây giờ cái con kia rất là với lại nó cái con đâu ở đây treo thuyền ở đây đúng nguy hiểm luôn. Còn màn hình của mình ấy đi giáp ở đây này, bắn giáp thật T-Rex. Còn đây á chúng như tên 3 mét đây. Còn sao ship shop nào thì ở đây á hoàn trả chỉ số start gì ấy x2 tiền. Ok vui đợi con tịnh đi sắp ra chưa ạ. Trời đã tối rồi. Rồi mình ở đây sửa thuyền à. Đâu rồi. Đối với cái này sáng thật thuyền thì có tác dụng đó. Hai. Ok, đang sửa thuyền nha. Đưa cô không biết thuyền sắp ngọt rồi. Cái gì đấy? Còn ít gỗ thôi nha. Cẩn thận, bọn tên sắp ra đấy. Mình sợ mình không nhỏ là thợ đóng tàu lên level. Đây cô mình đang ở khu 60 điểm. Uầy, đúng là chơi trò nhiều vui vui cứ kinh của gì ấy. Đây cô không biết tiền sắp xuất hiện chưa. Bây giờ trăng lên biển động tiếp. Lại biển động thôi. Sau rồi. Rồi xong thuyền sẽ bị hỏng sau này đâu các bạn. Rồi thuyền mình sẽ bị hỏng. Thôi nào, chạy. Như vậy thì sắp có sắp mini có may đấy. May cho mình gọi sắp mini xuất hiện. Đảo Kỳ Bí. Đảo Kỳ Bí này không có mảnh kia nên không làm gì được.
giờ rồi ấy à. Kệ bọn cái ok việc mình khám phá những khu này mình chưa khám phá cái đảo nhất bây giờ luôn ấy. A tu đảo ăn bảo đảo nhất dù đảo nhất chúng ta hãy lên trên khu cao nhất. Ok Trang nhìn đâu nhỉ? Trang nhìn Trang thôi mình xét lại đi. Giờ không biết. Nghe bất động. Không gì ấy. Sửa thuyền mình lên đen. Ấp